Cả ngày cứ người này bảo tôi đi chết, người kia cũng bảo tôi đi chết, mà 3 năm rồi tôi vẫn chẳng sao, còn béo lên nữa. Đây là thứ gọi là ma mà các người sợ đó à? Người đàn ông trước mắt này chắc ai cũng không xa lạ. Anh ta chính là người mà cư dân mạng đều muốn cho bay màu, tên Trương Thụ Lâm. Chỉ vì anh ta làm những chuyện mà người bình thường không dám làm, như ngủ ở nghĩa địa vào tiết thanh minh, làm loạn vào Trung Nguyên, xé bùa Hoàng Tiền, đập tượng đã khai quang còn là chuyện thường ngày. Cư dân mạng nghi ngờ không hiểu Trương Thụ Lâm thật sự không sợ chết sao. Ví dụ hôm nay có người hỏi anh ta: mày muốn chết đúng không? Dám dùng máu của mày chấm mắt cho hình nhân giấy không? Làm vậy đảm bảo không sống nổi qua ngày mai. Thế nhưng không ai ngờ tới anh ta lại có thể làm thật. Biết rằng chấm mắt cho người giấy là điều cấm kỵ, nhưng hắn ta vẫn chiều lòng cư dân mạng. Trương Thụ Lâm lập tức tìm một hình nhân giấy, rồi dùng kim chích vào ngón giữa cho chảy máu. Sau khi khai nhãn cho hình nhân giấy xong, anh ta còn đắc ý cười lớn. Trương Thụ Lâm vẫn sống nhăn nhở. Rõ ràng cái gọi là chấm mắt hình nhân giấy chẳng làm gì được anh ta. Ngay sau đó lại có một fan khác gửi thử thách nói anh ta gửi cho Trương Thụ Lâm một cái lá bùa âm được thỉnh tại Thái Lan. Nếu anh làm hỏng tấm bùa này, anh sẽ gặp điều xui ẻo. Thế nhưng sau khi hắn nhận được cái bùa thì livestream cười nhạo ma Thái không có tác dụng với mình, rêu chọc cô gái trên tấm hình. Chưa đã hắn ta còn đập nát cái bùa. Thế nhưng thằng cha này sống dài thật. Sau đó lại có người ở Giang Tô nhắn tin bảo không sợ ma hù chết thì đến bãi tha ma trên núi hoang quê người đó. Ở đó có rất nhiều quần áo của người âm, nếu dẫm lên vài cái đảm bảo không sống nổi tới sáng. Với những lời như vậy đến người bình thường còn không tin, huống chi là Trương Thụ Lâm. Thế là anh ta lập tức đến đó, đi chưa được bao xa thì thật sự gặp một bộ đồ của người âm và làm theo lời nói. Hắn ta không chỉ dẫm mà còn mặc luôn lên người, thậm chí ngủ lại qua đêm trong bãi tha ma. Sáng hôm sau vẫn bình an vô sự. Xem ra những thử thách của cư dân mạng hoàn toàn không làm gì được Trương Thụ Lâm. Đúng là ông thần này sống dai thật. Người đàn ông trước mắt này với ấn đường đen xì, gương mặt vặn vẹo chắc hẳn ai cũng quen. Anh ta chính là Trương Thụ Lâm, người được mệnh danh là số 1 trong việc phản đối mê tín dị đoan. Cộng đồng mạng còn gọi anh là người đàn ông cứng nhất Internet, bởi vì anh đã làm rất nhiều chuyện mà người bình thường không dám làm, từ việc đập phá tượng đã khai quang, xé nát Hoàng Đại Tiên ở Đông Bắc, cho đến ngủ qua đêm ở Phong Môn Thôn, ngôi làng bị đồn là đáng sợ nhất Trung Quốc, để chứng minh tất cả chỉ là mê tín. Trương Thụ Lâm thậm chí còn tự nguyền rủa bản thân bằng những lời cực độc như bệnh tật quấn thân, vô thuốc chữa sống không bằng chết, chết không toàn thây. Có lẽ chính những hành động bá đạo này khiến gương mặt anh dần trở nên kỳ lạ, ấn đường ngày càng đen, khiến dân mạng lo lắng hỏi rằng anh thật sự không sợ chết sao? Có người còn thách thức rằng nếu muốn chết thì thử con quỷ họ nuôi xem, chỉ cần cho địa chỉ là đảm bảo không sống nổi quá 3 ngày. Thấy đối phương tự tin như vậy, Trương Thụ Lâm lập tức gửi địa chỉ. Vài ngày sau, thật sự nhận được một con búp bê gỗ. Người gửi nói bên trong nuôi một con quỷ và dặn tuyệt đối không được thắp hương, nếu không nó sẽ lấy mạng. Nhưng với danh hiệu anti mê tín, Trương Thụ Lâm chẳng tin, lập tức thắp 3 nén nhang rồi còn hô gọi quỷ hiện thân, xong xuôi liền cầm búa đập nát con búp bê. Kết quả chẳng có con quỷ nào xuất hiện như lời đồn. Anh còn mỉa mai rằng gỗ mà cũng nuôi được quỷ thì thà nuôi chó còn hơn. Vừa xử xong con quỷ này thì lại có người khác gửi thử thách mới, bảo anh làm theo sẽ gặp ma. Trương Thụ Lâm không ngại lái xe tới một con đường vắng, thắp nhang rồi đọc câu chú gọi hồn theo hướng dẫn. Sau khi đọc xong thì xung quanh thật sự xuất hiện những hiện tượng kỳ lạ, khiến anh cũng bắt đầu hơi rén, thậm chí còn thấy 2 đốm sáng xanh ở xa xa, tưởng là ma nhưng kết quả vẫn không có gì. Theo anh nói, nếu có ma thật thì chắc anh chết từ lâu rồi. Chưa dừng lại, lại có người thách anh ra nghĩa địa đi 13 bước quỷ môn, mỗi bước gọi tên mình một lần, đi đủ 13 bước sẽ gặp ma. Và tất nhiên Trương Thụ Lâm lại làm thật, lái xe tới bãi tha ma thắp nhang rồi thực hiện đủ 13 bước, nhưng kết quả vẫn chẳng có con ma nào xuất hiện. Một số người cho rằng vía anh nặng có thần hộ mệnh nên không có ma nào làm hại được anh, nhưng bên cạnh đó ấn đường của anh ngày càng tối dần. Điều này cho thấy cơ thể anh cũng bắt đầu suy kiệt dần. Trương Thụ Lâm rốt cuộc mạnh đến mức nào mà anh ta làm đủ mọi cách không ai dám làm, nhưng vẫn sống nhăn răng để chứng minh sau khi con người chết đi không hề tồn tại ma quỷ. Anh ta từng ngủ giữa nghĩa địa vào đêm thanh minh. Trương Thụ Lâm không chỉ không tin người chết biến thành ma mà còn không tin có thần Phật. Ngay cả tượng đá khai quang anh cũng đập không nương tay. Cư dân mạng khuyên rằng có thể không tin nhưng không được bất kính, nhưng anh ta vốn không tin thì lấy gì mà kính. Lúc này có người hỏi nếu không tin thì dám đập tượng Thánh Mẫu không? Nói rằng nhà họ năm nào cũng cúng mà chẳng thấy phát tài nên cho rằng đó là mê tín. Thế là Trương Thụ Lâm lái xe ra ngoại ô tìm tượng Thánh Mẫu giữa nhiều tượng thần, vừa tìm được thì lại quay sang diễn cúi lạy Thiên Hậu Thánh Mẫu, rồi nói đùa rằng ai tưởng anh thật sự đập thì nhầm to, chứng tỏ anh vẫn biết sợ, đồng thời nói rõ phải phân biệt mê tín và tín ngưỡng dân gian. Không phải cứ không linh là gọi mê tín, không tin thì đừng thờ, chẳng ai ép. Không lâu sau, có người tự xưng là truyền nhân Lỗ Ban, dọa rằng có thể dùng nghiệm thánh thuật khiến anh chết, còn gửi cả cách làm. Trương Thụ Lâm thấy cũng ra gì nên quyết định thử. Nửa đêm đi tới bãi tha ma, lấy một hình nhân giấy xấu xí, thắp hương rồi đặt bát tự của mình lên.
Gọi hồn ma nhập vào, gọi xong còn chém đứt đầu hình nhân, lớn tiếng tự xưng tên mình, thách thức nếu có gì thì cứ tìm đến, nhưng làm xong vẫn không có chuyện gì xảy ra. Rõ ràng truyền nhân lỗ ban kia chỉ là lừa đảo. Theo anh thì mấy thứ yểm bùa hạ chú chỉ là trò hù dọa. Điều đó càng chứng minh những cái gọi là nghiệm thánh thuật hay hạ đầu thuật đều chỉ là sản phẩm của mê tín. Bởi theo lời anh, làm bao nhiêu chuyện như vậy mà vẫn bình an vô sự, vì tất cả chỉ là mê tín mà thôi. Nhưng anh ta không biết rằng chính tay mình gieo hạt mầm họa cho sau này. Bây giờ thì chưa đâu, nhưng sau này mới thấy thấm. Tôi không nghĩ rằng người đàn ông trong video này với ánh mắt dữ tợn ấn đường đen kịt này đã làm những chuyện xúc phạm tâm linh mà không một ai dám làm. Anh ta được cư dân mạng gọi thanh niên có bát tự cứng nhất hệ trái đất. Sở dĩ nói vậy là vì anh ta đã thử thách rất nhiều thứ mà người bình thường không dám chạm tới. Ví dụ như nhân dịp nghỉ lễ Thanh Minh mấy ngày, anh ta còn chạy ra nghĩa địa ngủ qua đêm, đập các tượng thờ. Hôm nay anh ta lại lấy bản thân mình ra chứng minh trên đời này ma quỷ không có thật. Nghe lời thách thức của cộng đồng mạng, anh đến một nghĩa trang hẻo lánh. Lần này anh chơi lớn dùng hẳn cả ảnh của mình, khác nào tự đào mồ chôn cho mình. Tấm ảnh được ví như ảnh thờ, dùng một hình nhân, người giấy kèm một tờ lá bùa ghi giỏ bát tự ngày tháng năm sinh của mình vào, không nói hai lời. Anh ta vung búa đóng hình mình xuống đất, chưa hết lại còn lấy máu mình nhỏ xuống tấm bùa cho hiệu nghiệm hơn, rồi kết thúc bằng việc thắp nhang bái lạy. Nghi lễ này khác nào tự tiễn đưa mình đi gặp âm phủ đâu. Thế nhưng mọi người tưởng chừng anh ta sẽ gặp đại họa, nhưng đứng cũng hơn 30 phút rồi chẳng thấy điều gì xảy ra. Lúc này có cư dân mạng nói, nếu anh không tin ma quỷ thì có dám ở căn nhà ma từng có 8 đạo sĩ chết không? Nghe nói chết rất thảm, có người bị lột da, có người bị phân xác. Căn nhà như vậy cho không 1 triệu ngủ qua đêm, cũng không ai dám ở lại quá 10 phút. Nhưng anh ta không tin nên tra thử thì thấy đúng là có lời đồn như vậy. Càng xem càng thấy hứng thú. Sau một quãng đường dài anh đến tận nơi. Anh ta hỏi han hàng xóm gần đó nói, mình pháp sư trừ tà nên xin ngủ lại qua đêm căn nhà ma kia một hôm. Nghe vậy người trong video cũng liền gật đầu đồng ý. Thế là anh mặc một bộ đồ áo nhập quan, đi lòng vòng tham quan. Cuối cùng trời cũng tối khuya, thế là anh ta nằm xổng xoài ra ngủ luôn. Ban đêm ngoài có tiếng mèo hoang kêu thì chẳng có điều gì xảy ra. Một lần nữa dùng hành động thực tế chứng minh nơi này không hề có ma, chỉ là một ngôi trường bỏ hoang bình thường, không có chuyện ma nào cả, và tuyên bố thách thức cả cộng đồng tâm linh. Ai cũng biết Trương Thụ Lâm là một blogger tâm linh đang cực kỳ nổi tiếng hiện nay. Đồng thời anh còn bị cư dân mạng trêu là người có bát tự cứng nhất quả đất. Để vạch trần những lời đồn mê tín dị đoan trong dân gian, Trương Thụ Lâm đã làm rất nhiều chuyện mà người bình thường không dám làm. Ví dụ như sinh nhật của chính mình cũng bị anh coi như ngày giỗ, còn thắp 3 nén nhang rồi tự bái chính mình. Chỉ cần fan gửi đến các thử thách tâm linh, Trương Thụ Lâm đều làm theo, mục đích là phá bỏ những niềm tin mê tín của mọi người. Chính vì những hành động dị này mà anh đắc tội không ít người mê tín. Có người nói nếu không sợ thì anh ta sẽ gửi cho một con quỷ tới, nó sẽ lấy mạng anh ta ngay. Nghe xong Trương Thụ Lâm chỉ cười, ủa giờ quỷ cũng gửi ship được luôn à? Vốn dĩ Trương Thụ Lâm ghét nhất là trò nuôi tiểu quỷ, nên lập tức nhận lời thử thách. Vài ngày sau anh nhận được một con búp bê gỗ, người kia nói trong đó có nuôi một con quỷ, còn dặn đừng cúng bái gì vì nếu nó đói sẽ tự ra lấy mạng người. Nhưng càng bị cấm thì Trương Thụ Lâm lại càng làm. Đã nói không cho cúng thì anh lại cố tình thắp 3 nén nhang cúng anh ta, còn đọc bát tự của mình, rồi cầm búa đập nát con búp bê. Nhưng chẳng có con quỷ nào xuất hiện trả thù. Rõ ràng cái gọi là nuôi tiểu quỷ chỉ là mê tín tự lừa mình mà thôi. Chưa dừng lại, lại có người nói rằng giữa đêm thắp nhang gọi hồn đọc bát tự mình, chuyện kỳ dị sẽ xảy ra. Trương Thụ Lâm vẫn không hề sợ, nửa đêm mặc đồ đỏ ra nghĩa địa hoang, thắp nhang rồi bắt đầu gọi hồn. Ma quỷ đâu ra lấy mạng tao đi, ra hút dương khí của tao đi. Gọi xong còn thắp thêm nến, nhưng kỳ lạ là nến bỗng nhiên tắt, khiến ai xem cũng hơi giận. Sau khi nhang cháy hết, anh làm theo hướng dẫn, nhặt một nắm đất dưới đất. Nghe nói chỉ cần bôi lên trán thì hôm sau sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. Nhưng kết quả thì sao? Sáng hôm sau anh vẫn tỉnh bơ. Nhưng có người vẫn nói rằng tuy anh không chạm vào tín ngưỡng tâm linh dân gian, nhưng phạm vào luật nhân quả vô hình. Ngạo mạn, tự cao tự đại, vô tình quấy nhiễu người khuất yên nghĩ, sau này gặp phải đại vận khó mà thoát thân. Cuối cùng cũng có một thứ có thể khắc chế được Trương Thụ Lâm, người trời không sợ đất không sợ, đến cả anh ta cũng phải khóc lóc van xin. Nghe lời fan nói rằng ở trong núi Ai Lao Vân Nam, nơi mà người ta vẫn truyền tai nhau, vào thì dễ nhưng muốn rời đi khó nguyên vẹn. Nhiều người từng vào đây không thấy họ quay trở ra nữa, trong đây như được bao phủ bởi một bức tường thành vô hình. Không sóng điện thoại, đến cả la bàn cũng không hoạt động. Nghe vậy thế mà anh ta không chút sợ hãi, không nói nhiều còn khoái chí một mình tìm đến. Xách ba lô lao thẳng vào, vừa vào đi một vòng thấy cũng bình thường, nhưng càng đi sâu càng thấy sai sai, sương mù dày đặc, tầm nhìn giảm mạnh. Để tránh lạc anh dùng giấy đánh dấu đường, nơi này còn có thú dữ như gấu. Vừa nói xong thì đúng kiểu nói cái là tới,
Gặp ngay một con gấu nâu hoang dã, hoảng quá chạy thục mạng, mãi chạy quên luôn cả lối về. Định dùng la bàn thì phát hiện từ trường ở đây hỗn loạn, khiến nó mất tác dụng. Lúc này anh mới hiểu vì sao nơi này bị gọi là tà. Nào là chùa bỏ hoang, bãi tha ma, bệnh viện hoang cũng chưa là gì so với nó. May mà sau đó tìm lại được dấu vết đã đánh. Nếu không ra trước khi trời tối thì coi như toang. Trước khi đến còn nghĩ tin đồn phóng đại, nhưng trải nghiệm xong mới thấy không hề đơn giản. Thứ đáng sợ nhất là sương mù dày đặc và khí độc gây chóng mặt. Chưa kể còn có gấu nâu, rắn độc, gặp thú dữ trong điều kiện đó thì gần như không có cửa sống. Thêm nữa từ trường rối loạn khiến thiết bị điện tử vô dụng. Thế nên thứ khiến anh ta thật sự sợ không phải là ma quỷ, mà là chính thiên nhiên hoang dã đầy thú hoang này. Bạn có biết sức mạnh tâm linh đáng sợ đến mức nào không? Nó không cần phải hiện hình, cũng chẳng cần làm gì quá rõ ràng, nhưng đủ sức bẻ cong một con người chỉ trong thời gian cực ngắn. Trương Thụ Lâm có khuôn mặt khôi ngô tuấn tú trắng trẻo, tinh thần phấn chấn, ánh mắt tràn đầy sự liều lĩnh, không sợ trời không sợ đất, nhìn rất tràn đầy sức sống. Nhưng hiện tại sắc mặt vàng vọt không còn huyết sắc, hốc mắt trũng sâu, quầng thâm nặng như gấu trúc, ấn đường tối lại. Trên mặt chi chít mụn và sẹo mụn, làn da thô ráp như vỏ cây già rõ ràng, mới 26 tuổi, nhưng nhìn như ngoài 36. Nhưng đáng sợ nhất không phải là ngoại hình, mà là cách anh ta thay đổi. Từ một người bình thường, anh bắt đầu trở nên ngang ngược miệng, lúc nào cũng đầy sự mỉa mai. Anh công khai chế giễu những người đeo giày đỏ, cười nhạo những ai tin vào tín ngưỡng, coi tất cả là mê tín nhảm nhí, đập bỏ sự kiêng kỵ phong tục và thách thức điều cấm kỵ. Càng bị cảnh báo, anh càng tỏ ra khinh thường. Kiểu người mà bạn chỉ cần nhìn thôi cũng thấy có gì đó không ổn. Người ta thường nói, không tin thì thôi, nhưng đừng phỉ báng coi thường. Vì có những thứ bạn không nhìn thấy, không có nghĩa là nó không tồn tại. Và khi anh ta chạm vào ranh giới đó quá nhiều lần, cái giá phải trả đôi khi không đến ngay lập tức. Cho dù bây giờ anh ta không thấy và bình an, nhưng ắt có nhân quả. Đời cha ăn mặn thì đời con khát nước. Ai mà ngờ được trên thế gian này cũng có thể tồn tại hai loại người, một là liều lĩnh, hai là liều hơn. Chỉ đến khi thấy hai thanh niên này vào đúng ngày thanh minh mặc đồ giấy ngủ một đêm ở bãi tha ma, đúng là kẻ điếc không sợ súng, để chứng minh bản thân mình không sợ ma quỷ. Còn tuyên bố chỉ cần fan dám đề xuất thì anh dám làm. Đầu tiên vào lúc 12 giờ đêm, anh đến dưới một cây hòe cổ, trích đầu ngón tay lấy máu, rồi dùng máu vẽ mắt cho người giấy và ngồi chờ bị quỷ nhập. Phải biết, hành động này là cấm kỵ cực kỳ đáng sợ. Truyền thuyết nói rằng chỉ cần vẽ mắt cho người giấy thì nó sẽ hấp thụ linh khí trời đất mà sống lại và kéo theo nhiều hiện tượng tâm linh. Nhưng Trương Thụ Lâm vẫn không hề hấn gì, khiến anh càng liều hơn. Sau đó, anh tìm một căn nhà hoang lâu năm, không ai ở để livestream cho cư dân mạng, chứng kiến cảnh mình cùng một người giấy mặc váy cưới tím trang điểm quỷ dị bãi đường thành thân. Trong phòng bày đầy nhà lầu xe sang bằng giấy cùng vô số thỏi vàng mã. Anh nói đó là sính lễ của mình, rồi anh ôm người giấy làm lễ ba lạy 9 khấu, còn trực tiếp đặt cô dâu lên giường ngủ chung cả đêm, khiến số người xem livestream lập tức vượt 2 triệu và tiền donate vượt 500.000 để mua quan tài sản. Nhưng đó vẫn chưa phải là đỉnh nhất. Một số cư dân mạng còn xúi anh đến làng Phong Môn làm lễ thái sư ngủ lại một đêm, nói chỉ cần anh dám thì sẽ theo dõi anh cả đời. Trương Thụ Lâm thấy vậy cực kỳ phấn khích, lập tức đến đó làm lễ. Trợ lý đi cùng sợ xanh mặt, còn anh thì không hề có chút sợ hãi nào. Sau nhiều lần đều bình an vô sự, anh càng không kiêng rẻ, thậm chí còn tự lập mộ sống cho mình. Anh đem quần áo, móng tay, tóc cùng ngày sinh tháng đẻ chôn xuống, rồi thắp 3 nén nhang và dội máu chó đen lên mộ. Theo lời đồn thì làm vậy không sống nổi qua ngày hôm sau, nhưng anh vẫn nói mình sẽ không sao. Tuy nhiên khi anh livestream lại thì có người phát hiện trán anh bắt đầu đen lại, khuôn mặt vốn đẹp trai cũng trở nên vàng vọt, cả người trông rất tiểu tụy. Trạng thái này giống hệt Ân Cửu Hoa trước khi biến mất, khiến cư dân mạng nghi ngờ anh bị báo ứng. Và khi anh còn đang tận hưởng lượng tương tác khổng lồ thì những chuyện kỳ lạ cũng bắt đầu xảy ra với anh. Như mọi người đều biết, Trương Thụ Lâm hiện là người tiên phong nổi tiếng nhất trong việc chống lại mê tín phong kiến. Anh ta đã đập nát vô số tượng thần tiên, tổ chức hôn lễ giữa người sống với người đã khuất, thậm chí còn xé xác và ăn sống Hoàng Đại Tiên. Điều đáng sợ nhất là anh ta còn coi ngày sinh của mình là ngày giỗ. Phải nói rằng Trương Thụ Lâm thực sự rất gan dạ. Chẳng lẽ anh ta không sợ những lời nguyền mà mình đã phạm phải một ngày nào đó sẽ trở thành sự thật sao? Tóm lại, không có thử thách nào mà dân mạng nghĩ ra mà Trương Thụ Lâm không dám làm. Hôm nay, có một người dùng mạng đã đưa ra 4 thử thách mới. Hãy cùng xem Trương Thụ Lâm sẽ dùng hành động thực tế của mình để khiến cộng đồng mạng tâm phục khẩu phục như thế nào. Thử thách đầu tiên mà dân mạng đề xuất là để Diêm Vương đưa đi. Đơn giản mà nói, vào lúc nửa đêm, anh ta cần thắp 2 ngọn nến và 3 nén hương. Khi hương cháy hết, anh ta phải nói với Diêm Vương, xin hãy đưa tôi đi. Cuối cùng, anh ta sẽ đốt tờ giấy ghi ngày sinh tháng đẻ của mình và thế là nghi thức hoàn tất. Tiếp theo, Trương Thụ Lâm làm theo yêu cầu của dân mạng, thắp nến và hương trước tượng Diêm Vương. Anh ta cười nhạt và nói, ngươi bảo ta dùng 3 cây, ta chỉ dùng 2 thôi. Sau đó, anh ta đốt luôn giấy ghi ngày sinh tháng đẻ của mình để gửi cho Diêm Vương. 3 ngày sau, liệu Diêm Vương có thực sự đến đưa anh ta đi không? Chúng ta hãy tiếp tục theo dõi thử thách thứ hai. Thử thách thứ hai yêu cầu thực hiện vào một đêm mưa.
Trương Thụ Lâm phải thắp 2 cây nến đỏ tại một địa điểm đặc biệt, viết ngày sinh tháng đẻ của mình lên giấy vàng bằng bút đỏ, rồi nhỏ một giọt máu từ đầu ngón tay lên nó. Cuối cùng, anh ta phải đốt lá bùa và hòa cho vào nước mưa để uống. Cách làm này đảm bảo rằng Trương Thụ Lâm sẽ không thể sống sót qua ngày hôm sau. Quả nhiên, sau khi hoàn thành thử thách, Trương Thụ Lâm ngay lập tức cảm thấy không ổn. Vì uống thứ nước đó, anh ta hóa thành chiến binh phun trào và bị tiêu chảy cả đêm, khiến đôi chân anh ta run rẩy, nhưng anh ta vẫn quyết tâm tiếp tục thử thách thứ 3. Thử thách thứ 3 đến từ một cư dân mạng Thái Lan và có tên là nghi lễ thế thân bằng máu. Luật chơi là vào đúng 12 giờ đêm, Trương Thụ Lâm phải buộc giấy ghi ngày sinh tháng đẻ của mình vào một miếng thịt sống hình người, sau đó nhỏ máu lên đó rồi ném nó ra một khu vực hoang vắng. Nếu làm vậy, anh ta sẽ chết bất đắc kỳ tử trong vòng 7 ngày. Vẫn với công thức cũ, Trương Thụ Lâm dùng kim chích đầu ngón tay, nhỏ một giọt máu lên miếng thịt, rồi ném nó vào rừng cho dã thú ăn. Nhưng ngay sau khi ném xong, anh ta nhìn thấy một thứ gì đó trắng toát bay ngang qua trước mặt. Chẳng lẽ lần này thực sự gặp ma rồi sao? Nhưng khi đến gần kiểm tra, anh ta mới phát hiện đó chỉ là một cái túi nhựa. Một lần nữa, Trương Thụ Lâm dùng hành động thực tế để phá vỡ những thử thách mê tín mà dân mạng đặt ra. Thử thách cuối cùng cũng là thử thách đáng sợ và ghê rợn nhất, dùng máu chó đen tưới lên một ngôi mộ. Tuy nhiên, tưới lên mộ người khác thì có vẻ bất kính, vì vậy Trương Thụ Lâm quyết định tự lập một ngôi mộ cho chính mình. Anh ta đào một cái hố, bỏ vào đó một bộ quần áo cũ, móng tay, tóc và tất nhiên không thể thiếu giấy ghi ngày sinh tháng đẻ của mình tạo thành một mộ quần áo. Cuối cùng, anh ta thắp 3 nén hương trước ngôi mộ sống của mình, rồi đổ máu chó đen lên nó. Hôm nay tôi dùng hành động thực tế để chứng minh rằng tôi sẽ không gặp bất cứ chuyện gì cả. Nếu không tin, cứ đợi mà xem. Sau khi liên tục thực hiện 4 thử thách kinh dị, liệu Trương Thụ Lâm có thực sự gặp phải điều gì xui xẻo không? Hãy cùng chờ xem điều gì sẽ xảy ra trong 7 ngày tới. Đã tìm ra một thanh niên đi theo con đường không sợ trời không sợ đất của Trương Thụ Lâm. Anh ta tên là Dương Đại Hàm, một blogger săn tâm linh. Anh chàng này để chứng minh mình không thua kém Trình Trương Thụ Lâm, anh ta chạy sang Hồng Kông, lén mang về một tấm bài vị của cô hồn vô chủ, còn nói với nữ quỷ trong đó rằng từ nay cứ theo anh ta mà sống tử tế, nếu không anh tiền ả đi bán muối một lần nữa. Có lẽ nhiều người chưa biết tấm bài vị này là gì. Nói đơn giản thì bên trong nó được cho là có một nữ quỷ thật sự tồn tại. Năm 2008, một người đam mê tâm linh tên Thoát Phu chỉ vì tò mò vài câu về tấm bài vị này mà sau khi trở về đã bị trúng tà, rồi tự sát bằng cách đốt than. Từ đó sự kiện này trở thành một trong những vụ linh dị nổi tiếng nhất Hồng Kông. Vậy mà giờ đây Dương Đại Đảm lại dám mang thứ tà môn này về nhà, không biết là gan to thật hay là không biết sợ. Hành động này cũng gây tranh cãi dữ dội trên mạng. Nhiều người còn tung hứng anh ta hơn Trương Thụ Lâm, chỉ biết làm theo mấy trò tiêu khiển, không đi chứng thực như anh. Nhưng nhiều cư dân mạng Hồng Kông cho rằng đó là hành vi bất kính với người đã khuất, yêu cầu anh ta trả lại bài vị. Vậy trong tấm bài vị đó có thật sự tồn tại nữ quỷ hay không? Câu chuyện bắt đầu từ một người tên Thoát Phu. Anh ta từng tiết lộ với một chương trình tâm linh rằng mình phát hiện ra một tấm bài vị cô hồn vô chủ rất kỳ lạ, còn dẫn ekip tới tận nơi ghi hình. Nhưng không lâu sau thì mất tích bí ẩn, và chương trình đó cũng bị gỡ bỏ. Mãi đến 3 năm sau, người dẫn chương trình mới tiết lộ rằng Thoát Phu không hề mất tích mà đã tự sát sau khi trúng tà. Bản thân người dẫn chương trình cũng từng đến xem bài vị nên vô cùng lo sợ mình sẽ gặp chuyện tương tự. Vì vậy, ekip đã mời một pháp sư Thái Lan đến kiểm tra, và người này khẳng định trong bài vị có nữ quỷ. Sau đó họ làm nghi lễ, thậm chí để nữ quỷ nhập vào một nữ khán giả. Khi được hỏi về cái chết của Thoát Phu, nữ quỷ chỉ lạnh lùng đáp không liên quan đến các người. Sự việc sau đó cũng chìm xuống. Đến năm 2022 chương trình quay lại chủ đề này, và lần này khi hỏi lại, nữ quỷ thừa nhận cái chết đó có liên quan, đồng thời nói rằng số mệnh của Thoát Phu đã hết nên bị đưa đi. Trước khi rời đi, nữ quỷ chỉ xin một điều nhỏ là đã rất lâu rồi chưa được nhận hoa, và sự tưởng nhớ. Cuối cùng chương trình đã mua hoa đến cúng. Tưởng như câu chuyện đã khép lại thì đầu năm nay, Dương Đại Đảm lại gây sốc khi mang tấm bài vị đó về nhà. Đến giờ vẫn chưa trả lại, cho đến nay vẫn bặt vô âm tín. Không ngờ rằng trên đời này lại có người nuôi ngãi bá đạo như Trương Thụ Lâm. Anh ta ném hẳn một cục thịt rồi còn nói với những tấm bùa tự chia nhau mà ăn. Nghe fan bình luận nói rằng ở Thái Lan có một loại thuật nuôi tiểu quỷ rất linh. Nghe xong Trương Thụ Lâm hào hứng cũng muốn thử để xem hình dạng nó ra sao. Vài ngày sau, Trương Thụ Lâm thật sự nhận được mấy tiểu quỷ do fan gửi. Anh ta giễu cợt: cái éo gì đây? Nhìn khác nào mấy cục xương gà ven đường. Người ta bảo nuôi tiểu quỷ có nhiều kiêng kỵ, như không được mang vào nhà vệ sinh, nhưng anh lại cố tình để trong toilet. Người ta nói tiểu quỷ sợ máu và thịt bò sống, anh liền chọc tay lấy máu cho ăn, còn bày cả miếng thịt bò sống đỏ lòm trước mặt. Nhưng dù phạm hết mọi điều cấm kỵ cũng chẳng có chuyện gì xảy ra. Đến cả bùa Thái Lan cũng phải sợ với tên ngang ngược này. Sau đó có người thách: đã ghét tiểu quỷ vậy thì dám tiêu diệt chúng luôn không? Trương Thụ Lâm không nói nhiều, lập tức lấy búa đập nát hết, rồi đổ xăng đốt sạch. Sau đó anh đọc được trên mạng có nhiều vụ ma da kéo chân. Trương Thụ Lâm tiếp tục xem thật sự có ma da không, bèn đem đồ nghề ra bờ sông để câu ma da. Đến nơi theo hướng dẫn, anh buộc dây đỏ vào chân, đầu còn lại buộc vào cục đá.
Sau đó viết ngày sinh tháng đẻ lên giấy vàng, ghi rằng cho ma da đi đầu thai, còn mình sẽ thế chỗ cho ma da. Chỉ cần ném xuống nước là có thể âm dương hoán đổi, câu được ma da. Cuối cùng thắp 3 nén nhang cho các vong dưới sông, chính thức bắt đầu câu. Ngồi đợi mãi đến khi nhang cháy hết thì kéo dây lên, nhưng chẳng có con ma da nào dính câu. Rõ ràng dưới sông chỉ có cá tôm cua, chứ chẳng có thứ gì gọi là ma da cả. Không biết cách anh làm là đúng chưa, nhưng nhìn thái độ bất cần này của anh thì đến cả ma cũng phải bỏ chạy. Tương truyền tại ngôi làng ma số 1 Trung Quốc, Phong Môn thôn, có một chiếc ghế thái sư chỉ dành cho quỷ, không dành cho người. Nghe nói, bất cứ ai từng ngồi lên chiếc ghế đó đều sẽ chết một cách bí ẩn. Thế nhưng, Trương Thụ Lâm, người nổi tiếng là bài trừ mê tín phong kiến số 1, lại không tin vào điều đó. Vì có cư dân mạng thách thức anh ta đến Phong Môn thôn để ngồi vào chiếc ghế thái sư, ngồi từ nửa đêm đến sáng và ngủ lại một đêm ở đó. Trương Thụ Lâm chẳng thấy có gì là khó, vừa dứt lời, anh ta lập tức vượt ngàn dặm để đến làng ma số 1 Trung Quốc. Sau khi xuống xe, dưới sự dẫn đường của hướng dẫn viên, họ leo núi suốt hơn 3 tiếng đồng hồ mới đến được cổng vào Phong Môn thôn. Đây chính là Phong Môn thôn sao? Với Trương Thụ Lâm, nơi ma quái này lại mang đến cảm giác thân thuộc như về nhà. Nhưng người bạn đồng hành của anh thì sợ đến mức chỉ muốn quay về, liên tục cầu nhau vì sợ hãi. Dù vậy, đã đến rồi thì không thể bỏ qua việc làm quen với chiếc ghế thái sư. Dưới sự dẫn đường, Trương Thụ Lâm cuối cùng cũng nhìn thấy chiếc ghế trong truyền thuyết. Nhưng khi nhìn thấy chiếc ghế rách nát trước mặt, Trương Thụ Lâm thấy nó hoàn toàn khác với tưởng tượng. Không nói một lời, anh ta lập tức ngồi xuống chiếc ghế. Được rồi, ghế này có vẻ làm từ dầu, mua luôn đi, đúng không? Cũng được đấy chứ. Sau khi ngồi xong, Trương Thụ Lâm tìm một chỗ gần đó nằm ngủ. Trong khi đó, người học trò của anh ta lại không dám ngủ ở cái nơi ma quái này, cứ đứng ngồi không yên. Ngủ ở đây thật á? Thật luôn à? Không đùa đâu, ngủ nha, ngủ ngon. Phải nói rằng Trương Thụ Lâm đúng là gan dạ hơn người. Anh ta đã ngủ cả đêm giữa lòng Phong Môn thôn mà không hề sợ hãi. Sao Phong Môn thôn lại không có ai sống nhỉ? Câu trả lời của Trương Thụ Lâm là chẳng qua chỉ vì đường quá khó đi thôi. Theo anh ta, lý do chính khiến không ai sống ở Phong Môn thôn là vì giao thông không thuận tiện. Chẳng hề có ma quỷ hay hiện tượng siêu nhiên nào cả, chỉ là lời đồn truyền miệng ngày càng bị thêu dệt mà thôi. Thế nhưng, trên đường trở về, Trương Thụ Lâm bất ngờ phát hiện ra rất nhiều tượng thần kỳ quái. Gặp được là có duyên, anh nói, và liền gói ghém tất cả mang về nhà. Trong số rất nhiều vị thần, có cả thần tài, tam đa phúc lộc thọ, thì Trương Thụ Lâm chẳng quan tâm ai, mà chỉ đặc biệt để ý đến bức tượng Diêm Vương trông dữ tợn. Tôi giữ lại chơi cho vui. Tuy nhiên, ngay ngày hôm sau khi đưa Diêm Vương về nhà, trên trán Trương Thụ Lâm xuất hiện dấu hiệu đen bất thường. Cư dân mạng bắt đầu nói rằng anh đã rước nhầm thần. Một số người thậm chí còn khuyên anh nên thực hiện nghi thức âm binh giới đạo để trừ tà. Âm binh giới đạo làm cái này có thể mất mạng đấy. Vừa nghe đến chữ mất mạng, Trương Thụ Lâm lập tức hào hứng. Anh làm theo hướng dẫn, đến một nơi gọi là địa điểm cắt âm. Fan theo dõi kênh anh lâu chắc chắn biết đây là nơi nào. Chỗ này tôi thấy hợp phết, hỏi thật đấy có sợ không? Tiếp đó, anh rắc bột mì xuống đất để thu hút âm binh đến. Trên lối đi bằng bột mì, anh đặt bát tự và hình nhân của mình, rồi bắt đầu niệm chú, âm gian u lộ, thông vãng sinh tử, quỷ hồn giáng lâm, nghe ta hiệu lệnh. Anh đọc đi đọc lại nhiều lần, nhưng chẳng có âm binh nào xuất hiện. Rõ ràng, nghi lễ gọi âm binh chỉ là mê tín và tin đồn nhảm. Thế nhưng, ngay khi vừa về đến nhà, Trương Thụ Lâm lại nhận được thử thách mới từ cư dân mạng, lần này hứa hẹn chắc chắn sẽ giúp anh gặp ma. Vừa nghe đến thấy ma thật, Trương Thụ Lâm đã vui mừng không xiết. Anh lái xe đến một con đường quê u ám, xuống xe, đốt một nén nhang và niệm: Thiên môn khai, địa môn khai, thiên lý đồng tử tống hồn lai, nơi này cô hồn dã quỷ, mời đến ngay. Ngay khi đọc xong lời chú do cư dân mạng truyền lại, quả nhiên xuất hiện bóng đen kỳ dị. Ở phía xa, hai ánh sáng xanh ghê rợn đột ngột hiện lên, khiến Trương Thụ Lâm sợ đến mức lập tức lên xe lái về nhà. Quan vũ ông cũng chẳng dám đập, quan công ông cũng chẳng dám động. Thế ông dám đập cái gì? Nếu ông dám đập một bức tượng thần thì tôi sẽ bỏ đạo theo thờ ông luôn. Đây là một lời thách thức vô cùng ngông cuồng của cư dân mạng gửi đến Trương Thụ Lâm, người được biết đến là một nhân vật chuyên bát bỏ tâm linh mê tín dị đoan. Để đáp lại lời thách thức đó, anh ta lên đường đi tìm những bức tượng thần bị bỏ hoang trong rừng. Được một lúc anh cũng tìm đến nơi nhiều người vứt đặt tượng thờ ở đây. Sau một lúc tìm kiếm và phát hiện một bức tượng bị giấu kỹ trong bụi rậm, anh ta đắc ý cười nói: Trốn ở đây tưởng tôi không thấy à? Hôm nay người đập tan ông chính là Trương Thụ Lâm tôi đây. Nói rồi anh đập bức tượng qua loa vài cái. Tưởng gì hay ho, ai ngờ chỉ là màn diễn của Trương Thụ Lâm. Hóa ra anh ta cũng biết sợ, không dám đập nát mà đập vài cái cho có lệ. Đã vậy ngay từ ban đầu anh ta bỏ qua những bức tượng thờ Quan Âm kia. Dường như anh ta cũng biết mình đã gieo không ít nghiệp nên không còn mạnh miệng như trước nữa. Thế nhưng cư dân mạng vẫn chưa biết đủ. Họ đưa ra cho anh ta một thử thách mới, chính là tự làm lễ huyết dáng như là chơi ngãi chính mình. Loại này xuất phát từ Thái Lan, những thứ cần chuẩn bị anh cũng đã chuẩn bị hết: chanh, tim gà, mật rắn, ảnh chụp, kim bạc và hoa cúc. Trương Thụ Lâm làm theo hướng dẫn, ngâm hoa cúc trong mật rắn, dùng kim bạc cắm vào tim gà, nhét ảnh vào trong quả chanh, rồi dùng kim đã cắm tim gà đâm vào quả chanh và đem chôn. Người ta đồn rằng làm vậy thì tim người bị hạ ngải sẽ ngừng đập, nhưng thì khiến người ta hơi thất vọng. Trương Thụ Lâm vẫn sống nhằn rằng. Anh ta còn thách thức đến bạn, còn trò nào để thấy được thứ không sạch sẽ thì cứ mang lên, anh ta sẽ thử hết. Người như Trương Thụ Lâm thất tình thì sẽ đi đâu? Thay vì mình đi uống với anh em vài chai rồi đi tay vịt, nhưng Trương Thụ Lâm chọn cách đi nhậu với người âm.
Chắc có lẽ vì trông Trương Thụ Lâm thế kia, ma còn sợ tới gần nói gì đến người. Nửa đêm ở nơi hoang vắng, anh ta một mình lái xe tới bãi tha ma. Xung quanh đầy gò đất cao, những ngôi mộ không tên không tuổi đã từ lâu không còn người chăm nom. Anh ta miệng liên tục xin chào và khép nép xin phép các người đã khuất cho mình nhậu qua đêm tại đây một bữa. Đây rõ ràng đâu phải Trương Thụ Lâm. Bình thường anh ta ngông cuồng lắm, thách thức cả thần quỷ, bài trừ mê tâm linh mê tín dị đoan. Mà hôm nay anh lại uống lộn thuốc gì đây? Trương Thụ Lâm giới thiệu qua loa một chút rồi đem những phần đồ ăn trông giống đồ thừa ra. Phần nào cũng chỉ còn lại một ít, nào là móng giò, bì lợn, da cá, rồi lòng vịt, cổ vịt. Hình như thiếu gì đó. Mồi thì có rồi nhưng lại quên rượu. Anh ta chạy vội về xe lấy chai bia ra. Ấy thế mà anh ta lại kính cẩn rót bia xuống đất trước để mời người âm. Sau khi thực hiện xong, anh ta ngồi kế bên, ăn mồi uống rượu tâm sự về cuộc đời cho các người bạn ma nghe. Hành động này khiến nhiều người thêm khó hiểu. Trong khi đó anh là một người trời không sợ đất không sợ, phản tâm linh mê tín dị đoan, nhưng hôm nay lại cho rằng nơi đây có ma. Hóa ra Trương Thụ Lâm cũng biết sợ cơ đấy. Không biết ngồi nói được bao lâu, anh đã vét sạch hết đồ ăn uống, luôn cả rượu anh mời người ta. Vậy là thành kính hay bất kính đây? Gọi người âm lên nhậu cùng mà người ta chưa kịp ăn, anh đã đớp sạch hết cả hộp. Được một lúc thì anh ta cũng lăng ra đánh một giấc cho đến sáng. Ăn tại chỗ, ngủ tại chỗ thì chỉ có người dương như anh mới làm được. Nếu lần sau anh em có thất tình thì thử làm theo cách của Trương Thụ Lâm, biết đâu sẽ gặp được chân ái của đời mình. Trương Thụ Lâm hắn ta thực sự đã điên tới mức nào mà dám nghe lời thách thức của cộng đồng mạng đi tìm tượng mẹ Quan Âm để đập. Không chỉ vậy, anh ta còn tự biến ngày sinh nhật cũng bị anh ta biến thành ngày giỗ, tự hạ lời nguyền độc địa nhất xuống bản thân. Trương Thụ Lâm tôi chúc mình bệnh tật đầy thân, không thuốc nào chữa khỏi, ngày mai gặp tai nạn xe cộ, đang xuất thảm ngoài đường, chít không toàn thây. Đã đủ độc địa chưa? Đã đủ độc địa chưa hả? Ha ha. Phải nói là Trương Thụ Lâm thực sự cái gì cũng dám làm. Chỉ cần là các loại thử thách kiêng kỵ do cư dân mạng đưa ra thì không có gì anh ta không dám thực hiện. Có cư dân mạng được nước lấn tới hỏi: anh có dám đập tượng Quan Âm không? Thế nhưng Trương Thụ Lâm cũng không có lý do gì để từ chối. Sau đó anh ta mang theo cây búa của mình tìm thấy một bức tượng Quan Âm ở ngoài đường. Khi anh giơ búa lên chuẩn bị đập thì anh ta lại dừng tay nói rằng: tại sao tôi phải làm như thế? Tôi cứ không thích đập đấy. Hóa ra anh ta chỉ làm màu thôi. Dù sao anh ta cũng là con người, có thể quỷ không sợ nhưng Phật cũng biết sợ. Tiếp đó cư dân mạng gửi cho Trương Thụ Lâm một cuộn tranh không biết vẽ vị thần nào. Nhìn từ phong cách vẽ này thì có lẽ là thuộc về các vị thần bên Nhật Bản. Theo lời của Trương Thụ Lâm, thân của bọn họ thì tính là cái thá gì, rồi anh ta tè một vũng lên tấm tranh vẽ vị thần đó. Dưới một màn thao tác mạnh mẽ như hổ của Trương Thụ Lâm, vị thần Đông Dương này đã bị anh ta xé nát tươm. Sau khi đoạn clip nhanh chóng viral thì nhiều cư dân mạng Nhật Bản biết được đòi tính sổ anh ta vì đã xúc phạm tới thần linh của họ. Dù không tin thì cũng đừng phỉ báng, cho dù đó thần của nước nào đi nữa. Đó là tín ngưỡng riêng của mỗi nước.